cả mọi người, lại là Anh đây. Bây giờ đang là mùa thu ở New York, một trong những mùa yêu thích nhất của mình. Mình bây giờ đang còn chuẩn bị dọn hành lý, sửa soạn đồ để mà chuẩn bị cho chuyến đi sắp tới của gia đình mình cùng với bạn bè. Tụi mình sẽ đi một cái chuyến đi ngắm lá vàng. Tụi mình thuê một cái căn cabin khá là lớn cho cái nhóm của tụi mình ở đây. Và mình sẽ đi lên upstate của New York. Mục đích của cái chuyến đi này cũng như là để cho mọi người có thời gian nghỉ ngơi, có thời gian gặp gỡ với nhau sau một năm. Tại vì năm ngoái tụi mình cũng có một cái dịp đi chung với nhau. Thật sự là mình đang rất là nôn nóng để chờ tới ngày được đi chơi. Nên là cùng mình dọn đồ ha. Cùng cũng ra được khỏi nhà. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi qua đón bạn, xong rồi sẽ lái đến chỗ đó gọi là tên gì ta? Chỗ đó là Landsview của New York. Yeah. Đợt này đi cabin giường. Yes, rental yes làm sao? Hooray! Hooray! Ôi trời, tháo giày ra luôn hả? Yeah. Let's go. Chuẩn bị đi rồi nha. Mình đã notion that I could be brave. Is there anything good on the radio? Turn it up loud and let me know how it used to be before anyone heard of you and me. I'm feeling good, I'm feeling great. Running out of town just to celebrate. But fortune's here to stay. A one-way ticket to a better day. A rocking chair and a glass of wine. In the shade of a tree and I'm feeling fine. There's not a lot to ask when life is going by so fast. One breath away. Step up and say
I'm chasing shadows around the place. It shouldn't take long now in any case, as long as there is light. Pretending I could stay the night, one breath away. Step up and say, hold on to what is real. And how you feel is like water in a well. Don't try to separate the one Vô này ơi. you don't know. Đi ra rồi hả? Wow. Nó đúng là một xanh lá ngọt xanh dương, xanh lá cây màu vàng, một cái anh đó. Đây đúng rồi. Không chịu. Looking for my mother's eyes as I'm staying close to the mirror. A lock of gold, a secret smile, little things I remember. Place a hand upon my heart as her, she was a believer. Sometimes I can feel her arms holding me as forever. Time changes everything, and everything will change in time. Love changes every heart, and any heart can change you. 1, 2, 3. Wow. Wow, chưa? 1,
and I will hold you in my arms. Pretend we'll stay here forever. Time changes everything, and everything will change in time. Love changes every heart, and any heart can change you. You call, I fall. There's a legacy between us. We grow, we go, but in Lúc này tụi mình đang đi bộ ra hồ chơi. Lá ở khu vực này đã rụng rất là nhiều rồi, vì thời tiết ở đây lạnh sớm hơn thành phố New York, nhưng mà cảnh vật thì vẫn vô cùng lãng mạn ha. Với mình á, mùa thu á, luôn mang lại nhiều cảm xúc khác nhau. Đặc biệt á, là những cái góc nhìn mới về sự thay đổi. Cây cối chuyển mùa thì thay màu, đổi lá. Không khí cũng bắt đầu se se lạnh hơn. Sự thay đổi nào cũng có cái nét đẹp riêng của nó. Nhưng mà trong quá trình thay đổi đó thì chắc chắn sẽ đem đến rất là nhiều cảm giác khó chịu, vì nó không phải là quen thuộc với chúng ta. Nhưng mà mình nghĩ rằng biết đâu những sự thay đổi đó sẽ mang đến những điều tích cực và tốt đẹp cho cuộc sống của chúng ta. Cũng giống như vẻ đẹp của mùa thu vậy đó. Alright, cool. I go to the bathroom. No worries. Thank you. Rồi sao vô chia sao? Trời ơi, cảm ơn vô. Nghe không nào? Dăm mì nấy sao vô ơi? Đấy, yummy sao? Yummy. Chợ tới. Để lại bên này, để lại bên này. Trời quay dễ chiến tí. Cái đồ nhiều. You said let's jump on the bus and take a ride downtown. Well, I don't know about that, but can you help me first to get these boxes down? Well, I don't know about that. We have the whole day now just to ourselves, so we can
clean the house or clear out some shelves. You said whichever you feel like doing first. I said, well, I don't know about that. 'Cause it's my lazy day, just wanna lazy away. Ain't gonna do a thing for the rest of the day. You can try to seduce me, make me wanna play. I don't know about that. I don't know about that. Let's call some friends over for a game of poker or so. Well, I don't know about that. Or should I turn on the TV or the radio? Well, I don't know about that. But there's a whole list full of Không thấp với mọi người, hãy trên đây. Trời ơi. Ánh hả? Vô hả? Không relax nổi với mấy cái này luôn á. It's my lazy day, just wanna lazy away. Ain't gonna do a thing for the rest of the day. You can try to seduce me, make me wanna play. I don't know about that. I don't know about that. Khói lên rồi nè. 2, 3. Trời dễ thương quá vậy. Dinosaur hả? Trời ơi. Bụng thấy nó thích ra, hóp ra hóp vô luôn á. Rồi hát nha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Enzo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Nhanh ghê vậy đó. Chưa gì đã đến ngày cuối rồi. Cả đám tụi mình đã cùng nhau có rất là nhiều thời gian vui chơi, ăn uống và nghỉ ngơi. Thật là không nỡ để tạm biệt cái nơi này, để quay về với cuộc sống hàng ngày. Đây là cái mùa để cho ta sống chậm lại và suy nghĩ về những gì đã qua, để nhận ra những gì ta đang có và chuẩn bị tinh thần để chạy đua cho những ngày cuối năm sắp tới. Chỉ vài hôm nữa thôi, thời tiết sẽ chuyển lạnh rất là nhanh. Khi mà lá khô rụng hết thì cái không khí ẩm ương nhẹ nhàng này sẽ chuyển dần sang mùa đông giá lạnh. Mình rất vui vì trong cái thời điểm chuyển giao của năm cũng như là của lòng mình, thì ở đây bạn đang có những gương mặt thân quen cùng đồng hành trong chặng đường này. Xin khép lại một mùa thu đáng nhớ và hy vọng năm sau thì chúng mình gặp lại nhau ở một cabin nọ trong một trời thu mát mẻ. Dù là với phiên bản nào nhưng tụi mình cũng sẽ vui như thế.